Việt Nguyễn mến chào anh chị em và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cái công dụng của rau ngò ôm đối với sức khỏe. Một bài thuốc mà mình đã được thấy rất rõ và hiệu quả qua một cái người bạn gần nhà. Bên cạnh đó thì mình cũng đang sử dụng nó được 4 ngày rồi. Không chỉ là tốt cho sức khỏe không thôi, mà nó còn giúp cho làn da được tươi trẻ mịn màng. Sự kết hợp hoàn hảo cho một nguyên liệu dễ tìm. Cái rau ngò ôm thì nó sống ở trong đất sình rồi những cái ký sinh trùng và trứng sáng. Việc mình rửa sạch bằng nước không á, thì nó cũng chưa có đủ đâu, vì nó còn ký sinh trùng và trứng sáng rất là nhiều. Mình sử dụng tươi sống như vậy, cần phải rửa thật là sạch. Sau khi mình cho nước vô rồi á, tiếp đến anh chị em mình sẽ sử dụng muối. Với cái lượng nước 4 lít ở trong thau này á, thì mình sẽ cho vô khoảng 1,5 muỗng, tức là 40 gram á. Cứ 1 lít nước thì là 10 gram. Cái lượng muối và nước này giống như mình đang tạo cái nước muối sinh học. Tiếp đến mình sử dụng thêm 50 ml giấm. Giấm nó sẽ tạo cái độ axit, từ đó nó sẽ loại bỏ những ký sinh trùng cũng như là trứng sáng. Nếu như ở nhà mình có cái baking soda thì anh cho mình cho vô khoảng chừng 1 muỗng canh. Mình sử dụng cái bột baking soda thì khỏi cần phải cho muối nè, cũng khỏi cần cho giấm. Baking soda nó sẽ tạo chất kèm trong nước và từ đó nó sẽ giúp cho sức khỏe tốt hơn. Bây giờ mình sẽ ngâm cái ngò ôm này trong nước khoảng chừng 15 phút. Sau khi cái rau ngò ôm mình ngâm ở trong nước muối và giấm được 15 phút rồi, lúc này thì anh chị em mình sẽ rửa ra từng cọng. Mình cứ lấy từng cọng lên mình kiểm tra. Để video không quá dài thì Việt Nguyễn sẽ rút ngắn những cái đoạn nào không cần thiết. Bây giờ mình lấy cái ngò ôm ra và sẽ rửa sạch qua nhiều lần nước nữa nha. Sau khi cái rau ngò ôm mình rửa sạch rồi đó, bây giờ anh chị em mình sẽ chia ra từng nắm nhỏ. Mình lấy một nắm mình dụ xuống như vậy nè, để cái rau ôm nó loại bỏ hết cái phần nước ra. Cái cọng rau ôm nó phải thật là ráo nước. Tiếp đến Việt Nguyễn sử dụng thêm một trái dừa xiêm. Nếu như mình có cái trái dừa dâu á, cái trái dừa nó nhỏ hơn trái này, thì mình sẽ sử dụng 2 trái. Còn không có thì mình cứ sử dụng một trái dừa xiêm này. Cái mớ rau ôm ở đây Việt Nguyễn sử dụng là 300 gram. Bây giờ mình sẽ cắt nhỏ nhỏ ra để xay cho nó dễ. Công dụng chính của sự kết hợp giữa ngò ôm và nước dừa tươi, nó sẽ hỗ trợ điều trị sỏi thận và sỏi mật nhờ khả năng lợi tiểu, thanh nhiệt, tiêu độc và giúp đào thải sỏi ra bên ngoài cơ thể. Nước dừa tươi có tính giải khát và làm mát, trong khi rau ôm có tác dụng làm tan sỏi cũng như tăng lượng nước tiểu và hỗ trợ cơ thể đào thải các chất cặn bã và các khoáng chất tích tụ. Cái trái dừa xiêm này cái lượng nước nó khoảng chừng 400 ml à. Chủ yếu là cái lượng ngò ôm 300 gram, còn cái nước dừa tươi á, nó có bao nhiêu thì mình sẽ sử dụng bấy nhiêu. Bây giờ anh chị em mình sẽ xay nhuyễn cái phần ngò ôm này ra. Việt Nguyễn có cái người bạn gần nhà cái bị đau bụng đi vô khám bác sĩ thì bác sĩ mới báo là bị sỏi thận. Thay vì là phải bắn tia laser gì đó mà đi về uống cái ngò ôm này với cái nước dừa, vậy mà 1 tuần sau đi khám cái sỏi thận nó đã tan luôn á. Cho nên là cái ngò ôm kết hợp với cái nước dừa tươi này nó rất là hiệu quả. Nước dừa tươi và ngò ôm á thì chữa bệnh sỏi thận, còn cái phần xác của cái ngò ôm á thì nó sẽ giúp làm đẹp da. Nếu anh chị mình quan tâm á thì đừng có vội tua qua video nha. Sau khi mình xay nhuyễn ra, bây giờ mình sẽ lấy một cái rây. Ở bên trên cái rây á thì anh chị mình cho một cái miếng vải. Mình lót xuống vậy nè, rồi mình lọc lấy cái phần nước. Còn khi mình cho nó qua cái rây không á thì sợ còn cái xác của cái ngò ôm. Hôm giờ Việt Nguyễn biết cái công dụng của ngò ôm nó tốt cho sức khỏe nha nè, cho nên mình uống được 4 ngày rồi. Nhưng mà mình uống khoảng chừng 10 ngày thôi thì mình sẽ dừng lại.
Mặc dù là nó rất tốt cho sức khỏe, nhưng mình cũng không nên lạm dụng nó quá nhiều. Ví như 1 tháng, 2 tháng thì anh chị em mình sẽ uống khỉa khoảng 1 tuần, sau đó mình sẽ dừng lại. Nếu có sỏi thận hay gì đó, nó cũng sẽ được đẩy ra hết bên ngoài. Cái phần xác của rau ngò ôm này mình cũng đừng có vội bỏ đi, anh chị em mình nhớ giữ lại nha. Rau ngò ôm nó giúp làm đẹp da nhờ các vitamin và chất chống oxy hóa, đặc biệt là vitamin C và vitamin A, giúp tăng cường sản xuất collagen. Nó cải thiện độ đàn hồi cho da, làm mờ các vết thâm nám, giúp làn da được mịn màng và tươi sáng hơn. Mình có thể sử dụng cái hỗn hợp ngò ôm này đắp lên da mặt và da tay. Khoảng 30 phút sau thì mình sẽ rửa sạch lại với nước ấm. Cái phần xác ngò ôm này hồi nãy mình vắt nó hơi khô. Nếu như mình sử dụng mặt nạ thì mình chừa lại một tí xíu nước để cho nó sền sệt. Nếu cô chú anh chị mình quan tâm cách làm đẹp mặt nạ collagen tự nhiên từ ngò ôm thì Việt Nguyễn sẽ chia sẻ video sau nè. Nhớ cho mình biết với nha, bằng cách là bình luận bên dưới video. Cái lượng ngò ôm và nước dừa tươi sau khi mình xay nhuyễn rồi vắt lấy nước á, thì bây giờ nó còn lại khoảng chừng không tới 600 ml. Cái lượng nước nhiều hay ít điều đó không quan trọng, miễn sao là mình sử dụng đúng 300 gram rau ngò ôm thôi. Với cái số lượng nước này thì mình sẽ chia ra làm 3 lần trong một ngày, sáng, trưa và chiều. Vì là cái nước dừa tươi cho nên mình chỉ sử dụng trong ngày. Ngày nào mình uống thì mình làm ngày đó, không sử dụng qua ngày. Nó có cái vị ngọt nhẹ từ nước dừa tươi và hơi chát, nhẫn nhẹ tí xíu thôi. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ công dụng của rau ngò ôm đối với sức khỏe đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.